có nhà kia. Nhà cửa thì đây rồi không dám vào. Con đi làm về rồi à? Sao ông làm gì mà đứng ở đấy? Bố mở cửa cho con đi theo hàng hàng. Bố con nói chuyện. Giờ bố chẳng có chỗ nào để đi. Đang tính đến con hỏi vợ chồng con xem có bố không.
wow, hoa quả. Chắc đằng này được rồi. Đẹp thế đấy. Ít thôi. Đi bộ nó nhiều cùi nổi đâu. Quá. Nhiều người chỉ muốn hái nữa thôi. Không đi nổi. Nhiều ngọn này sao bác bán ngọn nhỉ? Bán ngọn. Mình lấy về bán dễ lắm. Còn nhiều lắm. Những con này thôi. Đẹp thật đấy. Ít thôi, thế mà đầy củi. Cân của con nhỉ? Cô. 4 cân à? Quả to và thay quả kia đấy. Cân, 4 cân ạ. Dưới 4 cân chị ạ. Chị em cảm ơn nhá. Lúc này đẹp lắm. Mẹ đi đâu rồi? Để cháu đi nồi làm việc đấy. Cân 2 con ạ. Cảm ơn nhé. Hôm mẹ còn lấy ra bán đấy. Nên phải có tiền này.
hơn 2 cân rồi, 2 cân. Không có tiền đâu. Nếu mà công nhận nhìn ngon thật đấy. Biết thơm nữa. Chú tí nhá, chú về đây. Nói chú nhá. Gần đến nhà luôn. Giờ không biết là con nên vào không, con nó có trọ ở không. Mình cũng ở nhà trọ được một đêm rồi, bây giờ xuống hỏi con trai mình ở vài ngày, không biết là nó có cho mình ở không. Bây giờ muốn lên xin lỗi vợ cả để cô ấy tha thứ cho mình. Không biết cô ấy có tha thứ cho không, cô ấy có thông cảm cho không. Ở với Nhạc Tuyết thì suốt ngày bà soi mói về tài sản, về của cải, suốt ngày trách móc, cứ bảo mình lấy đi cho vợ cả, cho con riêng, chẳng lúc nào được yên ổn. Về đến nhà thì cái mặt cứ hầm hầm, xong rồi cứ móc mớ hết chuyện này ra chuyện khác, là trách mình. Khó sống quá, không biết phải làm như thế nào đây. Bây giờ xuống cái nhà trước thì chứ không phải nhà riêng của vợ chồng nó lại ở nhà ông bà ngoại thôi, cũng khó. Đường đường là một người bố mà không lo được cho nó thì thôi, bây giờ lại xuống nhờ vả nó ở với nó vài hôm thì sau này bố mẹ vợ nó biết thì lại bảo ông nội xuống ở với, thì sau này cũng mang tiếng. Bây giờ mà không xuống với nó thì chẳng biết lúc nào mới có cơ hội. Nó không có nhà, không có cửa, bỏ nhà bỏ cửa đi rồi mới xuống ở với nó, chắc nó cũng thông cảm cho. Rồi lúc nó lại thấy một lòng nó lại cho mình ở. Thôi bây giờ mình cứ
xuất phát đến gần nhà nó mình gửi cái xe vào nhà dân vào đấy. Nếu mà nó cho ở thì mình cũng gửi xe ở đây cho nó an toàn mấy hôm. Cứ để qua đây nó chẳng có chỉ là tí mình lên hỏi xem gửi mấy hôm. Nếu mà nó cho ở gửi 4-5 hôm ở đây. Biết có nhà không? Biết vợ chồng nó đi đâu nhé? Ở cơ quan đi làm chưa về. Vợ chắc đi làm rồi. Thế hai ở nhà này. Bây giờ vào nhà tí. Không có ai ở nhà tí về nó lại trách. Tôi cứ đứng ở đây chờ thôi. Không bao giờ nó về. Chắc nó sắp về. Chưa bao giờ nó phải chờ chuẩn bị chờ đây kẹo. Nhà cửa đi đây rồi nhưng không dám vào. Con đi làm về rồi à? Sao ông làm gì mà đứng ở đấy? Bố mở cửa cho con lấy xe hồng hạc. Bố con nói chuyện. Ông làm cái gì xách thêm cả ba lô nữa? Xuống đây làm gì? Con ạ, giờ bố chẳng có chỗ nào để đi. Đang tính xuống với con hỏi vợ chồng con xem người ta bố ở đấy vợ chồng con mấy hôm. Thế ngày hôm qua ông đi đâu mà để vợ ông phải đi tìm? Bố với chị bây giờ nói chuyện này, bố là bảo với chị bố bỏ hết nhà hết cửa hết tài sản cho hai mẹ con chị đấy. Bố đi xuống Tại sao nhà ông lại xảy ra nhiều chuyện như này? Hơn nữa, ngày hôm qua thì vợ của ông có xuống đây tìm xem là ông có xuống đây hay không. Thế ngày hôm qua ông đi đâu rồi? bảo là ngày hôm qua thì bố mẹ cãi nhau ở trên đấy thì xong là bố cũng bực tức quá là bố cũng đi ở nhà trọ hôm qua. Hôm nay thì thấy mình cũng thấy nghĩ đi nghĩ lại mà thôi bây giờ còn có chỗ dựa vững nhất ở đây thì chỉ có vợ chồng con thôi, đang xuống là vợ chồng con tạo điều kiện cho bố ở vài hôm. Ông cũng biết rồi đấy. Đây thì chỉ là nhà vợ của tôi thôi. Hơn nữa, nhà riêng của tôi thì ở trên kia cơ, chứ đâu phải ở đây đâu. Mà bây giờ nhà thì chỉ có mỗi hai vợ chồng. Bây giờ ông xuống đây thì có hợp lý không? Bố cũng nghĩ rồi, ở nhà trọ cũng
được thôi, nhưng mà cảm thấy nó lạnh lẽo, nó cô đơn quá. Nghĩ về ở gần các con cho có cái gia đình, cảm thấy nó ấm áp hơn, nó đầy đủ hơn. Thế là bố có quyết định xuống hỏi hai vợ chồng con linh động cho bố ở vài hôm. Nhiều khi tôi chẳng biết là ông suy nghĩ kiểu gì nữa. Cuộc sống gia đình đang êm ấm hạnh phúc, ông không ngờ chỉ vì là ông bảo quay về tìm tôi thôi, bây giờ xảy ra cơ sự như thế này, biết trách ai được. Thôi con ạ, bây giờ hai vợ chồng cố gắng tạo điều kiện cho bố ở vài hôm. Nếu mà con không cho ở thì bây giờ bố chẳng biết đi chỗ nào mà ở nữa. Việc này tôi biết trả lời ông sao đây. Tôi thì không thể quyết định được. Bây giờ như thế này rồi thì ông cứ vào trong kia ngồi nghỉ đi đã. Vợ con hôm nay đi đâu? Tôi cũng vừa mới đi làm về thôi. Chắc là cô ấy đi chợ chưa về thôi. Bây giờ hỏi mà ở với nó mấy hôm cũng chẳng thấy nó nói năng gì, không biết là ý của nó như thế nào. Nhưng nó phải hỏi ý kiến của vợ nó không. Bởi đây nhà này cũng không phải nhà của nó, nhà ông bà ngoại thôi. Mình cũng thấy khó xử thay nó không trả lời mình được cũng là đúng thôi. Bây giờ nhà nó chỉ có mỗi hai vợ chồng, ông bà bố mẹ vợ cũng chỉ đi làm ăn xa, mà không ở nhà. Chắc mình ở vài hôm chắc chẳng ảnh hưởng gì đâu. Rồi cứ quyết định rồi, cho dù nó không cho ở mình cũng cứ ở vài hôm. Cái chuyện cũng ở đây không ấy. Có khi là để tôi về tôi hỏi xem cô ấy có đồng ý không. Cái việc này tôi cũng có quyết định được đâu. Nói thẳng là bố rất hiểu cái tình cảm của con. Bây giờ con rất khó xử, vì nhà không phải nhà của con, nhà thì nhà của bố mẹ vợ con. Nên là con không quyết định được, bố cũng hiểu. Mà ông Hiền này, bao nhiêu lần ông xuống đây lúc nào cũng bảo là để lại tài sản cho tôi, nhà cửa rồi tài sản công ty. Mà tại sao bây giờ gia đình ông chỉ cần gặp một chút chuyện thôi, bây giờ cái nhà ông cũng không có mà ở, ông phải xuống đây ở là như nào? Con ạ, nói thẳng là về cái tài sản, về nhà cửa thì không phải bố không có, bố vẫn còn trong tay thôi. Tuy nhiên thì cái lúc bố với vợ hai cãi nhau ấy, thì bố bảo sẵn sàng bỏ ra đi. Cả bây giờ bố muốn thuê nhà nghỉ ở, nhà trọ ở cũng được thôi. Thực ra thì bố muốn sống bên con, để hai bố con mình khởi ấm lại cái tình cảm mà bấy lâu nay là bố sống thiếu con mà con sống thiếu bố. Thì bố muốn là thôi hai bố con mình sẽ có thời gian ở bên nhau nhiều hơn.
sau bao nhiêu năm tháng, bây giờ ông xuống đây ông bảo là ông muốn lấy lại tình cảm. Thế cái lúc mà ông chỉ vì cái đồng tiền ấy, ông bỏ lại hai mẹ con tôi, tại sao ông suy nghĩ đi? Hơn nữa trong người ông bây giờ ông bảo ông đang có tiền, ông có tài sản, thì ông ra ngoài ông ở trọ đi, ông cũng đừng xuống đây làm gì cả. Ông cũng biết rồi đấy, nãy tôi cũng nói rồi, nhà này không phải là nhà của tôi, quyền quyết định ở đây là của vợ tôi, ông phải hiểu như thế. Bố biết là cái việc nhà là nhà của bên vợ con, cũng phải từ ý kiến của vợ con rồi mới được. Bố cũng rất hiểu, nhưng mà bố muốn là đấy, bố con mình sống với nhau, ở với nhau mấy hôm thôi, để bố con mình hiểu nhau hơn, là cả con dâu nữa. Như tôi nói rồi, thì tôi không quyết định được đâu. Sắp về rồi nhưng ai chưa nhỉ? Có khách à? Như tôi đã nói rồi. Khách à? Con, tôi đi làm về đó. Tôi đi nói chuyện với vợ tôi. Tình hình thế này con ạ. Bố vào xuống với hai vợ chồng con để cho bố với vợ chồng con vài hôm. Sao thế được hả chú? Nhà chú có mà sao chú lại bảo chú đây ở? Thì bố với mẹ gì thì cũng về cái chuyện mà bảo là thuê người như ấy xuống làm ảnh hưởng đến vợ chồng con ấy, xong về cũng vợ chồng cũng có cãi nhau. Đấy là bố bực tức là bố bỏ nhà ra đi, bố không ở với bà ấy nữa. Thế là xuống là hỏi ý kiến hai vợ chồng con rồi cho bố mấy hôm. Nhà cháu thì nhà tranh vách nứa này thì chú ở sẽ không quen không chú ạ? Thế là bố chẳng quan trọng về cái nhà tranh vách nứa thôi, chủ yếu là cái tình cảm. Đấy, bố con gia đình, chỉ cần hơi ấm gia đình thôi, ở lại bên các con thôi. Nhưng quan trọng là nhà. Chú vào đây lâu chưa anh? Mà anh nói chuyện với chú thế nào rồi? Bây giờ chú bảo xuống đây ở với vợ chồng mình thì nhà mình thì chật chội nữa. Thì anh không biết làm sao. Anh thì không đồng ý rồi. Anh đã bảo rồi ra ngoài tìm chỗ nào trọ đi. Nhưng mà bây giờ chú ấy xuống đây rồi ấy. Biết là chú ấy đi ra ngoài trọ được thôi, nhưng mà chú ấy đã xách ba lô xuống đây rồi, chẳng lẽ mình lại đuổi chú đi à? Thôi bây giờ em tùy theo quyết định của anh ấy. Nếu mà chú ở thì cho chú ở vài hôm cũng được. Bố cũng biết vợ chồng con khó xử cho bố ở lại, tuy nhiên thì bố thẳng ở nhà trọ bố cũng ở được thôi, nhưng mà bố cũng lo nhiều phía, cũng sợ mẹ dì con ấy lại thuê người xuống đây là quấy rối hai vợ chồng con, không yên tâm, nên là bố xuống tôi chỉ ở với các con để cho nó có bố có con ở bên nhau nó ấy hơn. Bây giờ chú xuống đây ở này, cô Tuyết cô có biết không hả chú? Cô chỉ sợ cô ấy xuống đây thì chú ở đây ấy, cô ấy lại làm loạn lên thôi chú ạ. Cái đấy là do bố quyết định đâu. Rồi bây giờ sợ nó làm loạn nên là bố muốn xuống là ở bên vợ chồng con. Nếu mà có gì thì còn có bố đứng ra bố giải quyết những cái vụ việc mà sợ mẹ gì con thuê xuống ấy. Không giải quyết cái công việc ấy được. Không để hai vợ chồng con thì bố cũng chẳng thấy yên lòng.
bây giờ con nghe theo anh thích thôi. Cái việc ông xuống đây ở hay không ấy thì ông có quan trọng hay không, còn những cái người mà xuống đây dọa nạt ấy thì những người đấy tôi đã cảnh cáo rồi. Nếu mà những cái thành phần như thế còn xuống thêm một lần nào nữa, tôi sẽ đưa lên đồn chứ không phải để dễ dàng để ông ở đây ông giải quyết được đâu. Mà tôi thấy ông không có lý do gì ở đây cả. Nếu như mà trong người ông không có tiền hay như nào đi chăng nữa, bây giờ tôi sẽ đưa tiền cho ông để ông ra ngoài ông ở trọ. Thứ nhất, ông ở đây chỉ có 2 vợ chồng thôi, hơn nữa đêm tôi lại đi làm. Bố cũng biết, nhưng mà bố cần tình cảm ở các con. Nếu mà con mà nghĩ sợ để một mình hàng ở nhà bất tiện ấy, thì hôm nào con đi trực thì bố cũng đi ra ngoài, bố sẽ thêm nhà trọ bố ở. Hôm nào con ở nhà thì bố mới lại xuống ở với các con. Các con, hai vợ chồng con cố gắng giúp bố nhé. Bố lần này đó. Rồi bố đi cất đồ vào cho bố ở cái giường bên ngoài này nhé. Cất đồ. Bây giờ phải làm thế nào anh? Nếu mà ở đây thì bị ngầm mà xuống thì vợ chồng mình giải thích thế nào đấy? Bây giờ ông cứ bảo như thế, anh cũng chẳng biết phải làm sao nữa. Rồi ông ấy thiếu nhiều tiền chứ, sao phải xuống đây ở với vợ chồng mình? Giờ ông cứ căng căng như thế, chẳng lẽ anh bắt ông ra ngoài à? Bây giờ em cũng phận là con ấy, không biết nói thế nào được. Nhà mình chật chội ấy. Ông ấy thì ở ăn sung mặc sướng quen rồi, xuống đây ở với vợ chồng mình sao mà được? Giờ anh cũng không biết phải làm sao nữa. Ông chỉ bảo ở đây mấy ngày. Mà vừa rồi anh cũng bảo rồi đấy, nếu mà trong người ông không có tiền thì anh đưa cho ông ra ngoài ở trọ. Nhưng ông không nghe đâu. Em chỉ lo là về phía vợ của ông ấy thôi. Vợ ông mà biết ông ở đây thì chắc chắn là xuống đây làm loạn ở đây. Không phải mỗi mình vợ ông, thì con cái của ông ấy. Cái này em thấy lo lắm. Một phía thì bị ngầm, một phía thì cô Tuyết thì không biết làm thế nào. Nếu mà cứ khăng khăng ở đây thì vợ chồng mình biết làm thế nào được. Anh cũng không biết phải làm sao nữa. Sao chú đã quyết định như thế chứ? Ta bảo là đi ra ngoài ở đi rồi, cứ khăng khăng mà xuống đây xin ở vài hôm thế. Đến đâu thay đến đấy. Chú sẽ xin ở để cho chú ở đấy ạ. Nhà mình có gì thì như thế thôi. Chắc hai vợ chồng nó cũng khó xử lắm đây. Cho mình ở thì cũng hai vợ chồng đang ở với nhau quen lại thêm một mình vào nữa phức tạp nên cứ ngại cũng lo. Mình không thể bỏ hai con đi ở nhà trọ. Hai vợ chồng cũng chẳng biết bàn nhau gì, thì thầm xem nó như hai đứa con không phải suy nghĩ gì thì nhiều đâu. Bố cũng xin hai vợ chồng con ở mấy hôm thôi. Vợ chồng cháu thì không suy nghĩ gì đâu chú ạ. Cứ ở đâu thì chú cứ ở thôi ạ. Nhà cháu thì chỉ thế này thôi chú ạ. Không có chăn ấm đệm êm như nhà chú đâu. Chỉ sợ là chú không quen thôi ạ. Với thằng về với các con ạ, bố thì không quan trọng, chú ngủ chỗ nghỉ đâu, miễn là được ở bên cạnh các con thì bố cảm thấy vui rồi. Còn về giường chiếu thì các con ngủ như thế nào thì cho bố ở thế đấy cũng được. Chú với anh nói chuyện nhé. Thôi trước tiên thì bố rất là cảm ơn hai vợ chồng con đã tạo điều kiện cho bố
ở lại với các con. Cái này ông không cần phải cảm ơn tôi đâu. Đây không phải là nhà của tôi, mà là nhà của bố mẹ, vợ tôi. Nếu mà ông bà ấy về ấy, thì lúc đấy ông sẽ là người khó xử thôi. Nếu mà lúc nào bố mẹ con về thì thôi thì lúc đấy thì bố sẽ sắp xếp để bố đi ra thuê nhà trọ bố ở. Thì bây giờ bảo bố mẹ cũng làm gần đến Tết mới về cơ, nên là cái thời gian bố cũng rất nhiều. Nếu mà bố mẹ con ở nhà thì chắc chắn là bố sẽ không nào xuống xin ở với các con đâu. Nhưng mà hiện tại thì bố mẹ vợ con chưa đi làm về thì có bố ở đây tạm vậy. Còn cái việc bố ở lại ấy, thì cái việc cơm nước ấy, thì các con cũng không phải sắp cỗ thịt thà gì nhiều đâu. Bố thì các con ăn như thế nào thì bố cũng ăn cùng các con như vậy thôi, không sợ bố là không ăn được đâu, miễn là có các con là bố ăn là ngon rồi, cơm rau cơm cỏ cũng được, bố không quan trọng cái việc khác đâu. Thôi thì con đi vào hộ vợ con cơm nước, bố đi giường nghỉ lưng một tí.